Hay lại đi em làm máy bay cho con ăn nè. Làm máy bay cho anh hai đi. Thằng này á, thì phải làm máy bay mới ăn. Còn con này là tự móc, tự làm máy bay tự ăn luôn. Cái gì thiệt chứ. Làm máy bay sao? Làm máy bay sao? Đi làm tiếng đi. Máy bay đi làm máy bay sao? Xì ăn cái gì hả Xì? Trời hết ốc miêu rồi. Nghiệp không? Muốn mà làm miếng nữa, mà làm miếng nữa cho con. Thôi đủ rồi. Chưa. Ủa ai dạy nó kiểu này vậy? Nó đâu có ai làm nó vậy đâu. Em nhỏ một chút không phải làm máy bay. Thi thôi rồi, nhớ nó làm. Cái là máy bay á hả? Ừ. Nó cầm muỗng nó hút tôi. Còn miếng khoai tây luôn rồi, ăn luôn đi. Xì còn miếng khoai tây nghiền nè, ăn luôn đi nè. Nghe nó lỗi. Ôi hả? Có mùi lắm chịu. Miếng đầu hay à, mùi lắm chịu. Thi dễ gì rút vô họng nó cái gì lạ lạ. Nó thấy lạ lạ là nó không chịu. Nghiệp con gái ba không? Gái ba uống miếng sữa đi con, không ăn nữa. Ghét thấy khổ quá. Sữa không? Ừ. Sữa nha, uống sữa nha. Thi con không có được coi gần vậy Thi. Lợi ngồi đây coi. You know, JB is turning 1 soon. In 2 months. Really? Because my birthday is her birthday. My birthday's in, well, 3 months, the end of 23rd of May. We're in March already. You talking about Jalen, right? Yeah. Crazy, right? Anh tôi nghĩ trong đầu nó chừng 6 tháng cùng.